Desde não tem sabe? Có cái đầu đen đen nó thích sướng đúng không? Lì vậy mà.
sao mà đau màu đen ít đau hơn màu mũ. Mình khổ mà kêu mình đã đau luôn cái gì đó nhưng mà để như bắt đầu cô nằm để lâu vậy mà ăn sâu xuống dưới. Quay thấy nó không còn đẹp nhỏ nhỏ con ta tú tú rồi đó lay đèn xuống xíu đó, đúng rồi đó.